Tuổi già không cần dựa vào con là thoải mái nhất. Tôi tên là Nụ, năm nay 75 tuổi, có 4 người con. Sau khi nằm viện một mình, tôi nhận ra tuổi già không cần dựa vào con cái là thoải mái nhất. Quý vị thân mến, sau bao năm vất vả nuôi dạy con cái và kiếm sống, giấc mơ an nhàn trong những năm tháng cuối đời trở thành điều mà ai cũng mong muốn. Nhưng thực tế lại không phải lúc nào cũng như ý. Không ít các bậc cha mẹ già phải sống trong cảnh cô đơn và bất lực, bị lãng quên bởi những đứa con mà họ đã hy sinh cả cuộc đời để nuôi nấng. Ngày hôm nay, trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng ta sẽ cùng nghe câu chuyện cảm động về bà Nụ, một người mẹ đã dành cả đời để chăm lo cho con cái, nhưng lại phải đối mặt với sự cô đơn lạnh lẽo khi con cái không quan tâm chăm sóc lúc về già. Và sau đây là nội dung câu chuyện. Tôi có 2 con trai và 2 con gái. Khi các con còn nhỏ, tôi rất tự hào về 4 đứa con của mình, nhưng khi chúng trưởng thành, cả 4 người đều khiến tôi thất vọng. Mỗi buổi chiều ngồi trước hiên nhà, tôi thường nhìn ngắm cảnh vật của làng quê. Những đám mây chậm rãi trôi trên nền trời, ánh nắng xuyên qua tán lá chiếu xuống sân nhà. Bây giờ ở cái tuổi 75, sức khỏe của tôi đã suy yếu đi rất nhiều, nhưng tôi vẫn cố gắng duy trì cuộc sống tự lập, tự chăm sóc bản thân. Tôi biết rằng tuổi già không nên kỳ vọng quá nhiều vào con cái, bởi sự kỳ vọng chỉ khiến tôi thêm buồn và thất vọng. Tôi có 4 người con, 2 trai 2 gái. Cả 4 đứa đều đã có gia đình riêng, sống ở những nơi xa xôi. Nhớ lại ngày đó, khi ông Lâm nhà tôi còn sống, chúng tôi cũng đã sống những năm tháng bình dị nhưng an ổn. Vợ chồng tôi đều từng làm việc ở một cơ quan, có điều kiện gia đình tương đối tốt. Chúng tôi cũng đã dạy dỗ 4 đứa con rất tốt. Mọi người trong làng vẫn khen chúng tôi, bảo vợ chồng chúng tôi là được cả đàn con tài giỏi. Tân, con trai lớn của tôi, học hành giỏi giang và giành được học bổng lên thành phố học. Nó lấy vợ ở đó, lập nghiệp và ít khi về quê. Thành, con trai thứ hai, cũng theo con đường buôn bán, bận rộn với cửa hàng riêng ở tỉnh. 2 đứa con gái, Thơm và Duyên, một đứa lấy chồng trên tỉnh, một đứa thì lấy ở gần quê, nhưng cũng ít khi ghé thăm. Mỗi dịp lễ Tết, tôi và ông Lâm luôn mong đợi cả 4 đứa con trở về đông đủ, nhưng chỉ có Thành thỉnh thoảng ghé qua. Từ khi tôi 43 tuổi, chỉ còn 2 vợ chồng tôi ở nhà. Các con đều có công việc và có cuộc sống riêng, dần dần ít quan tâm đến chúng tôi hơn. Mỗi dịp Tết thì lúc đứa này bận, lúc thì đứa khác không về. Nếu không phải là con trai thì cũng là con gái không về. Ngôi nhà ngày càng trở nên trống vắng. Tôi và ông Lâm nhiều lần phải tự tìm đến thăm chúng, chứ chẳng dám mong chúng tự về thăm nhà đều đặn. Vợ chồng tôi từng làm việc ở cơ quan nhà nước, điều kiện gia đình không đến nỗi khó khăn. Chúng tôi đã cố gắng dành dụm mua nhà cho 2 con trai. Về tiền bạc tôi cũng không phải lo lắng gì nhiều, chỉ cần chúng tôi chăm sóc lẫn nhau là đủ. Do đó chúng tôi chưa cần sự giúp đỡ từ con cái, và chúng tôi đã đi nhiều năm tháng tự lo, tự chăm sóc lẫn nhau như vậy. Không biết có phải là không giúp đỡ con cái chăm các cháu hay không, hay do các con bận bịu mà càng ngày càng ít quan tâm đến chúng tôi. Khi vợ chồng tôi bị bệnh phải nhập viện, cho dù là bệnh nặng hay bệnh nhẹ, chúng tôi hầu như tự giải quyết mọi thứ. Việc mong đợi vào con cái giống như mong đợi trúng số độc đắc, tùy thuộc vào may rủi và tâm trạng của chúng. 10 năm trước, chồng tôi qua đời vì một cơn bạo bệnh. Chỉ còn một mình tôi với ngôi nhà trống trải và những ký ức buồn vui của một thời đã qua. Từ đó tôi bắt đầu sợ bệnh tật, hàng ngày luôn lo lắng về sức khỏe của mình. Tôi thực hiện ăn uống điều độ, tập thể dục để duy trì sức khỏe. Nhưng già rồi, bệnh tật ốm đau là điều khó tránh khỏi. Sau tuổi 70 tôi bắt đầu phát sinh nhiều vấn đề về bệnh tật như cao huyết áp, tim mạch. Lúc đó các con vẫn còn có chút quan tâm đến sức khỏe của tôi và thỉnh thoảng về thăm tôi. Nhưng không có ai để có thể luôn đồng hành, và tôi cũng không thể dựa vào chúng khi có chuyện gì xảy ra. Tôi vẫn nhớ có những ngày đầu sau khi ông mất, nỗi buồn đau và sự trống trải đè nặng trong lòng. Ban đêm tôi thường nằm thao thức nghe tiếng gió rít qua cửa sổ, lòng cảm thấy lạnh lẽo vô cùng.
Những ngày đầu tôi đã mong mỏi các con thường xuyên về để an ủi, chia sẻ với tôi. Nhưng tôi dần nhận ra mỗi đứa đều có cuộc sống riêng, đều có những lo toan bận rộn, không thể bỏ dở. Từng đêm một, tôi luôn cố gắng tự nhủ mình phải mạnh mẽ hơn, phải tự dựa vào bản thân. Nhưng nỗi cô đơn vẫn cứ quấn lấy, khiến tôi cảm thấy tuổi già thực sự quá đỗi nặng nề. Khi ông Lâm qua đời, tôi mới thấm thía sự cô đơn của tuổi già. Không ai trong số các con muốn đón tôi về sống chung. Mỗi đứa đều có lý do riêng. Tôi cũng không trách chúng, chỉ là nỗi buồn cứ ngày càng nặng thêm. Tôi quyết định không kỳ vọng vào con cái nữa, tự chăm sóc bản thân và cuộc sống của mình, dù có khó khăn hay cô đơn đến đâu đi nữa. Nhớ lại một dịp cách đây vài năm, tôi đã mong ngóng các con về sum họp. Con trai lớn gọi điện bảo rằng năm nay nó phải trực ở cơ quan, không thể về được. Thành con trai thứ thì bận việc buôn bán, không thể bỏ cửa hàng để về quê. Còn hai đứa con gái Thơm và Duyên, mỗi đứa một nơi, cũng viện cớ bận con cái, gia đình mà không về. Chỉ có mình tôi trong căn nhà rộng lớn, cảm giác lạnh lẽo và trống trải đến nao lòng. Một buổi sáng mùa đông lạnh giá, tôi cảm thấy trong người mệt mỏi, khó thở. Những cơn gió lạnh buốt thổi qua cửa sổ càng làm tôi cảm thấy cơ thể yếu ớt hơn. Tôi cố gắng tự mình đến phòng khám gần nhà, từng bước đi nặng nề, hơi thở ngắt quãng. Bác sĩ sau khi khám cho tôi bảo rằng tôi bị suy tim, cần phải nhập viện gấp để phẫu thuật càng sớm càng tốt. Bệnh viện yêu cầu tôi phải có người nhà đi cùng. Nghe đến đây tôi không khỏi lo lắng và nghĩ ngay đến các con. Tôi quyết định gọi cho Tân, đứa con mà tôi luôn đặt nhiều kỳ vọng nhất. Alo, Tân à, mẹ sắp phải nhập viện phẫu thuật, con có thể bố trí thời gian về chăm mẹ có được không? Tôi hỏi giọng cố giữ bình tĩnh. Đầu dây bên kia Tân im lặng một lúc rồi trả lời với giọng ái ngại. Mẹ ơi, mẹ bị bệnh gì đấy? Sao lại phải vào viện phẫu thuật? À thì căn bệnh tim của mẹ tái phát đấy mà. Lần này thì chắc là phải phẫu thuật luôn thôi con ạ. Chứ để lâu mẹ e rằng không được. Nhưng mà mẹ ơi, đợt này con đang bận dự án, không thể xin nghỉ được. Để con thử gọi điện cho mấy đứa kia xem có thời gian hay không. Mẹ cố gắng nhá, con xin lỗi mẹ. Nghe con nói tim tôi như nghẹn lại, nhưng tôi cố giấu đi nỗi buồn. Không sao đâu con, mẹ hiểu mà. Thôi con cứ lo công việc của mình đi. Tôi cúp máy lòng buồn rười rượi. Tôi tiếp tục gọi điện cho Thành, hy vọng rằng nó có thể về được. Mẹ à, con cũng đang bận buôn bán lắm, cuối năm nhiều việc, vợ con thì còn phải đang lo cho các cháu. Để từ từ rồi con tính mẹ ạ. Về phần hai cô con dâu, một người nói thì phải chăm con, người còn lại thì nói sức khỏe không được tốt. Rồi tôi đặt hy vọng duy nhất vào Duyên, cô con gái út. Nhưng Duyên nói rằng con bận không thể đến được và nhờ Thơm, cô con gái lớn đang không có việc làm, đến chăm sóc tôi. Về Thơm, ngay từ đầu tôi cũng không kỳ vọng gì nhiều, vì trong 4 đứa Thơm ở gần nhất nhưng lại ít đến thăm tôi nhất. Con gái cả thường chỉ liên lạc với tôi khi cần tiền hoặc cần tôi giúp đỡ. Lại thêm một lần thất vọng, tôi gọi cho Thơm và cố gắng thuyết phục. Thơm à, mẹ chỉ cần con về giúp lần này vài ngày thôi, mẹ không muốn ở viện một mình. Thơm thở dài, giọng có vẻ mệt mỏi. Mẹ ơi, con biết mẹ cần con, nhưng mà con thực sự không đi được mẹ ạ. Đứa nhỏ nhà con nó đang ốm, con không biết bỏ nó cho ai. Mẹ thông cảm cho con nhé. Nghe Thơm nói vậy lòng tôi trùng xuống. Không thể trách móc con. Tôi hiểu nó cũng còn có những khó khăn riêng, nhưng vẫn không khỏi hết buồn. Sau khi suy nghĩ lại, tôi không có ý định làm phiền các con. Tôi biết dù có bắt chúng phải chăm sóc mình thì cuối cùng tất cả đều thấy không thoải mái. Cuối cùng tôi đành phải nhập viện một mình. Ngày vào viện tôi xách theo một túi nhỏ, bên trong chỉ có vài bộ quần áo và chút đồ dùng cá nhân. Tôi tự mình làm thủ tục nhập viện, tự mình nằm trên chiếc giường bệnh lạnh lẽo, không có một ai bên cạnh. Nhìn quanh tôi thấy những người bệnh khác đều có người thân túc trực, chăm sóc, an ủi. Lòng tôi không khỏi chạnh lòng. Vì nhập viện và dự kiến mổ 2 ngày nên tôi ở lại một mình. Trước khi mổ tôi nhờ y tá tìm người chăm sóc tôi. Lúc đó trong phòng bệnh tất cả đều có tình trạng giống tôi, nhưng tôi là người duy nhất phải nhập viện một mình.
Trong phòng bệnh có 2 người phụ nữ tầm tuổi tôi. Bà ấy có 2 cô con gái thay phiên nhau chăm sóc suốt ngày. Họ luôn túc trực bên giường bệnh, cẩn thận chăm sóc từng tí một. Buổi tối con trai và con dâu của bà lại vào thay, mang theo nước nóng, thức ăn. Điều này thực sự khiến tôi chạnh lòng. Người chồng của người phụ nữ ở bên giường bên cạnh, tóc bạc phơ nhưng vẫn còn khỏe mạnh, cẩn thận xoa bóp cho vợ. Ông nhìn tôi ánh mắt đầy sự tò mò rồi hỏi: "Chị ơi, sao chị không nhờ các con vào chăm sóc? Nhìn chị mạnh mẽ như vậy, chắc các con yên tâm lắm." Câu nói đó khiến tôi không biết phải trả lời như thế nào. Tôi cũng không thể nói rằng tôi có 4 đứa con mà không có ai đến chăm sóc. Vì vậy tôi do dự một chút rồi nói: tôi tự lo liệu được mà. Thực sự thì cũng ổn. Chỉ là tôi làm phẫu thuật một mình để không làm cho gia đình lo lắng thôi. Nói chung loại phẫu thuật này cũng không có rủi ro gì lớn, không phải lo lắng gì cả. Chị này, tôi thấy chị thực sự là người rất mạnh mẽ đấy, tâm lý cũng rất tốt. Một mình ở viện để phẫu thuật, thật khác với bà vợ nhà tôi. Bà ấy còn yêu cầu cả gia đình phải ở đây, phải động viên tinh thần từng ly từng tí một. Lúc đó tôi không biết liệu ông ấy đang khen ngợi tôi hay là đang thể hiện sự thương hại. Ông ấy nhìn tôi một lúc rồi thở dài: "Con cái bận rộn, chúng ta cũng già cả rồi, chỉ biết tự dựa vào mình thôi chị nhỉ." Nghe ông nói, tôi chỉ biết gật đầu, cố kìm nén những giọt nước mắt đang trực trào ra. Người con dâu của một bệnh nhân giường bên cạnh cũng đã lẻn đến than phiền với tôi. Cô nhỏ giọng: "Cô một mình điều trị ở viện à? Không giống như mẹ cháu gì cả. Chỉ có một chút việc nhỏ, bà ấy đã làm cho cả gia đình phải rối lên." Nghe những lời phàn nàn của cô con dâu này khiến tôi băn khoăn. Nếu tôi nhờ các con phục vụ mình, biết đâu chúng cũng phàn nàn như cô ấy phải không? Con cái bình thường cũng không quan tâm nhiều đến tôi. Khi tôi ốm, chúng sẽ phải xin phép ở lại bệnh viện với tôi cả ngày. Điều này nhất định chúng sẽ không thích. Cho nên cuối cùng suy nghĩ một chút, một mình nhập viện kỳ thực cũng khá tốt. Dịch vụ chăm sóc chu đáo, yên tĩnh, cũng không có quá nhiều phiền toái. Nhìn cảnh các con bà ấy ríu rít quanh giường bệnh, lòng tôi không khỏi chạnh lòng và ghen tị. Tôi tự hỏi, liệu có bao giờ các con tôi làm được như vậy hay không? Những lần tôi nằm viện, không một đứa nào có mặt bên cạnh, chỉ có mình tôi đơn độc đối diện với cơn đau và nỗi sợ. Đêm đó khi cả phòng bệnh đã chìm vào giấc ngủ, tôi nằm thao thức nghĩ về các con. Tôi tự hỏi, liệu mình đã làm gì sai để giờ đây phải đối diện với sự cô đơn này? Những tiếng cười nói của gia đình bà bên cạnh càng khiến tôi cảm thấy trống trải, lòng nặng trĩu nỗi cô đơn, lòng nặng trĩu nỗi buồn và thất vọng. Sau buổi phẫu thuật, tôi phải nằm viện thêm vài ngày để hồi phục. Tôi thuê một y tá riêng để giúp mình trong thời gian ở viện, bởi tôi không muốn làm phiền đến các con thêm nữa. Đêm đến khi cả phòng bệnh đã chìm vào giấc ngủ, tôi nằm thao thức nghĩ về quãng đời còn lại của mình. Sau khi xuất viện, tôi trở về ngôi nhà quen thuộc của mình. Từ đó tôi quyết định thay đổi. Tôi không còn chờ đợi sự quan tâm của các con nữa. Tôi đã lập kế hoạch cho tuổi già của mình. Tôi dự định sống dựa vào chính mình, không còn mong đến con cái chăm sóc nữa. Tôi thấy nếu mình có quá nhiều kỳ vọng, mình sẽ dễ buồn hơn. Tôi khá hạnh phúc khi không còn phải trông ngóng các con về từng ngày. Ở nhà dù có chuyện gì thì tôi cũng luôn thuê người làm giúp. Khi tôi quá già không thể tự chăm sóc bản thân, tôi cũng đã nghĩ đến việc bán nhà vào viện dưỡng lão. Với số tiền tiết kiệm, lương hưu và tiền dư nếu bán nhà, dù chọn sống trong viện dưỡng lão hay thuê bảo mẫu, tôi đều có thể sống một cuộc sống vô tư, thoải mái. Một hôm tôi gọi các con lại thông báo về kế hoạch của mình. Lúc đó điều lạ là các con bắt đầu tỏ ra quan tâm hơn. Tân gọi điện hỏi thăm sức khỏe của tôi. Thành cũng vậy. 2 cô con gái thỉnh thoảng về thăm, mang cho tôi chút quà quê. Nhưng tôi hiểu, điều chúng thực sự quan tâm không phải là sức khỏe của tôi, mà là căn nhà và số tiền mà tôi có. Trong những lần trò chuyện, chúng bắt đầu đề cập đến chuyện phân chia tài sản, hỏi tôi về ý định bán nhà. Tôi hiểu ra tình cảm mà tôi kỳ vọng bấy lâu nay không còn như trước nữa. Dù vậy, tôi vẫn đang lảng tránh những câu hỏi của các con. Tôi biết rằng cuộc đời này chỉ có thể dựa vào chính mình, không muốn bản thân trở thành gánh nặng cho bất kỳ ai khác. Từ đó tôi sống cuộc đời tự do,
không kỳ vọng vào ai, cũng không phụ thuộc vào ai. Tôi thuê người giúp việc khi cần chăm sóc khu vườn nhỏ của mình, nuôi vài con gà, con vịt để bầu bạn. Mỗi chiều khi hoàng hôn buông xuống, tôi lại ra ngồi trước hiên nhà, ngắm nhìn ánh nắng cuối ngày, nghe tiếng gió rì rào qua vườn cây. Tôi đã tìm được sự bình yên cho chính mình, không còn mong mỏi, không còn chờ đợi. Tuổi già tôi đã học được cách sống tự lập, tự tìm niềm vui cho chính mình. Quý vị thân mến, câu chuyện của bà Nụ không chỉ là một câu chuyện buồn, mà còn là bài học dành cho những ai đã và đang bước vào tuổi xế chiều. Trên thực tế, con người hạnh phúc nhất là khi dựa vào chính mình, dù tuổi trẻ hay khi về già. Tuổi già không phải là gánh nặng nếu chúng ta biết tự lo cho bản thân, không kỳ vọng quá nhiều vào con cái. Cuộc sống hạnh phúc nhất là khi ta biết tự lập, biết yêu thương bản thân và tìm thấy niềm vui từ những điều giản dị xung quanh. Con cái dù có hiếu thảo đến đâu, chúng cũng có cuộc sống riêng, có những lo toan riêng. Đừng để sự mong chờ kỳ vọng trở thành nỗi buồn. Hãy sống tự do và thanh thản, bởi hạnh phúc thực sự là khi ta không đặt quá nhiều kỳ vọng vào người khác, đặc biệt là con cái. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong bài chia sẻ Tuổi già không cần dựa vào con cái là thoải mái nhất, câu chuyện đau lòng nhưng rất thực tế của đời người. Qua câu chuyện này, quý vị có cảm nhận như thế nào? Hãy để lại bình luận để cho Lúa Vàng cũng như nhiều khán thính giả cùng được biết nhé. Còn bây giờ Lúa Vàng xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.